Trước tiên là Hùng Nguyễn trở lại chương trình. Đầu tiên lời nói đầu tiên của chương trình là à, thân chào tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta hôm nay trở lại với chương trình đọc comment, read comment, đọc góp ý, để chúng ta xoay quanh những cái chủ đề. Bởi vì cái việc mong muốn này thì thực sự ra cũng rất là còn nhiều gian nan, còn nhiều cay đắng. Thì Hùng Nguyễn cũng thực sự là chúng ta cũng không còn thời gian để mà đi vòng vo bên ngoài nữa, mà bây giờ là chúng ta phải đi vào vấn đề. Thì cũng thông qua những cái chương trình mà Hùng Nguyễn đã tham gia vào những video clip do nước Việt, do Đài Nửa Vòng Trái Đất TV, do Đài Đất Phạm phỏng vấn, interview. Thì thông qua những cái suy nghĩ đóng góp với chương trình như thế thì cũng có những cái tác động ngược, cũng có những cái phần đông thì không có được cùng chung suy nghĩ với Hùng Nguyễn, nhưng mà lại có những cái ý kiến có nghĩa là khác, thí dụ như góp ý bằng cách này bằng cách kia. Trong đó cũng có rất là nhiều những cái ý kiến mà gọi là chê bai, chửi bới, hay là chỉ trích, hoặc là dùng những cái ngôn từ mà có nghĩa là rất là, có nghĩa là nếu mà người không dễ thông cảm thì cảm thấy là nó rất là khó nghe. Nhưng mà đối với Hùng Nguyễn thì các bạn cứ tự do để mà nói chuyện với nhau. Tại vì sao? Tại vì chúng ta là một cộng đồng mạng. Thành đi thì cộng đồng mạng thì cũng giống như là cộng đồng, cũng giống như là một xã hội mà thu gọn, nằm ở trên internet. Thành đi chúng ta có quyền, tại vì sao? Chúng ta có quyền phát biểu tất cả những cái ý nghĩ của mình. Đó, có thể là ủng hộ ai, không ủng hộ ai, ủng hộ chế độ này, ủng hộ đảng phái này, hoặc là không thể ủng hộ chế độ khác, không thể ủng hộ đảng phái khác. Thì chúng ta rất là dân chủ, chúng ta rất là tự do. Tại vì sao? Tại vì phần đông rồi tôi thấy tất cả các comment của các bạn ở trên đó thì thường thường là giống như là gì? Không có những cái gọi là đường link nào mà có nghĩa là để mà xác minh là các bạn xác định là biết rằng là các bạn là ai. Bởi vì mình chỉ dùng cái tên thôi, thành đi nó không có cái gì mà chứng kiến, thì thành đi chúng ta không có, chúng tôi cũng không có biết làm sao để mà chúng ta cùng trao đổi thẳng thắn với nhau. Thì thôi, thông qua cái chương trình Nửa Vòng Trái Đất TV thì Hùng Nguyễn cũng lên đây cũng đọc những cái comment. Trong đó có những cái comment mà cũng rất là xúc xỉm, nhưng mà thì Hùng thấy cái đó là chuyện tự nhiên. Có thể là nếu mà xét về cái khía cạnh mà tự do ngôn luận đó thì các bạn đã quá trớn đó. Thì thành đi mà Hùng Nguyễn cũng rất là thông cảm. Tại sao? Tại cái vấn đề này thì là cái vấn đề mà biết bao nhiêu năm rồi các bạn không có thể mà được tự do như vậy. Thành đi bây giờ thì giống như là mình được mở ra được một cái vấn đề, là có nghĩa là bây giờ là cái mạng truyền thông, nhất là thông qua YouTube, rồi thông qua Facebook hoặc là những cái trang mạng khác, là nó đã mở ra một cái cơ hội cho chúng ta được tự do ngôn luận. Đó. Thì thông qua chương trình này thì Hùng Nguyễn cũng mong rằng là các bạn cứ dùng cái quyền tự do ngôn luận của mình một cách rất là mạnh mẽ, một cách rất là đóng góp cho chương trình được những cái ý kiến hay. Bởi vì những cái ý kiến hay đó thì cái người làm chương trình sẽ phát triển cái ý kiến đó ra để làm chi? Để mà mọi người cùng chúng ta cùng quan tâm, rồi cùng xây dựng cho cái đất nước của người Việt Nam mình ngày luôn phát triển, để làm chi? Cho cái cộng đồng của người Việt trong và ngoài nước đó càng ngày càng xích lại gần nhau. Chứ bây giờ thực sự ra thì cái chuyện thì các bạn lên trên YouTube hoặc là lên Facebook để mà cay đắng với nhau, thực sự cái đó cũng do những cái gì? Do những cái ảnh hưởng trong quá khứ, do những cái kênh truyền thông ở tại hải ngoại, cũng như là những cái kênh truyền thông trong nước, những cái báo đài mà không chính thống cũng có, hoặc giả là những cái báo đài của đảng, những báo đài chính thống cũng làm cho cái gì?
cho cái cộng đồng của người Việt xáo trộn từ những cái từ ngữ văn hóa rồi văn minh, rồi kể cả trong đó nó cũng có văn tục luôn nữa. Thì thành đi từ chỗ đó thì nó làm cho cái những cái đến vấn đề chính phủ đặt ra, thí dụ như là cái nghị quyết 36 của chính phủ đã đặt ra từ năm 2004 tới bây giờ, thì năm nay nữa là đã là 15 năm rồi. Thì chính phủ thì cũng mong muốn cái người Việt ở xa quê, người Việt sống ở hải ngoại, chính phủ cũng đưa ra những cái chương trình này chương trình kia để làm chi, để kêu gọi mọi người về đóng góp. Rồi cái đó là chính phủ đưa ra đó. Rõ ràng là có nghị quyết đàng hoàng là nghị quyết 36. Thì tôi thấy thì cái điều kiện đó thì chính phủ Việt Nam đã tạo ra rất là nhiều những điều kiện để làm chi, để cho người Việt Nam mình xích lại gần nhau. Chúng ta ai cũng có tinh thần yêu nước. Có người thì yêu ít, có người thì yêu nhiều, có người thì rất là yêu đó. Thành đi thì tôi thấy mạng xã hội thì là một cái nơi mà nó làm cho cái mình có thể là trao đổi thông tin với nhau được. Và tôi cũng có nhận xét, vì tôi là người làm truyền thông thì thành đi tôi nhận xét ngay vào truyền thông. Thí dụ như tôi thấy những cái kênh của Nói Có Sách Thì Mắt Có Chứng, thì ở đây tôi cũng mở thẳng lên cho các bạn biết cái trang mà chúng tôi đang muốn nói đến. Nó là trang nào? Đây, các bạn thấy không? Tôi đang có chương trình ở trên trang này, thì tôi chỉ liệt kê ra cho các bạn thấy những cái điều hợp lý của nó và những cái điều không hợp lý của nó. Thành đi từ chỗ đó thì tôi rất là quý trọng các bạn đã có những cái tương tác. Tôi rất là nể phục các bạn đã có tương tác. Theo cái người ta tuyên truyền, có nghĩa là nếu mà không có học về truyền thông thì không thấy được cái sự ích lợi của những người tương tác đó. Cho dù người ta tương tác vào chương trình bằng những cái comment, nghe được, không nghe được, hoặc là chửi bới, hoặc là nguyền rủa, hoặc là này kia, thì thật sự tôi cũng rất là đánh giá cao, bởi vì cái sự tương tác đó chúng ta có thể là tại vì chưa hiểu nhau, chưa có thông tin về nhau nhiều hơn, hoặc là cũng còn có gì khác nhau về chế độ, khác nhau về những cái gọi là những cái hiểu biết. Tại vì sao? Ông bà người Việt mình đã nói rồi, ở bầu thì tròn mà ở ống thì dài. Thành đi từ chỗ đó thì nếu mà các bạn đạt được ăn học rồi được lớn lên từ nơi nào đó, thì các bạn sẽ ảnh hưởng vào cái cộng đồng nơi đó. Và khi mình lớn lên mình lại phục vụ cho cái cộng đồng nơi đó, thì chúng ta cũng phải chấp nhận cái điều kiện sống. Ông bà mình còn nói là sống ở đâu thì Âu ở đó. Thành đi nhưng mà bây giờ là điều kiện thông tin thì nó đã dàn trải trên khắp thế giới. Bây giờ là có nghĩa là chúng tôi ở tại Mỹ mà cũng có thể là nói chuyện với các bạn chỉ thông qua những cái chương trình này. Mà cách đây vài năm thì chúng ta đâu được cái tiện ích này. Thành đi từ chỗ đó thì dĩ nhiên thì chúng ta cũng còn cay đắng với nhau, bởi vì những cái điều kiện chúng ta cũng chưa có hiểu biết về nhau cho nhiều lắm. Thật sự rồi các bạn chỉ thích, ví dụ như thích một người vài người diễn giả của chương trình. Thí dụ như trong những cái clip mà của Nửa Vòng Trái Đất, thì lúc trước tôi cũng có những cái chương trình cũng được các bạn khen ngợi. Nhưng mà cũng vì cái ý kiến của tôi thì cũng bị các bạn lên rồi cũng xúc xịm, cũng chửi bới, rồi cũng bỏ vô những cái comment. Có nghĩa là sao? Tôi thì không có buồn phiền gì các bạn hết, mà tôi còn cảm ơn các bạn. Thì để trở lại vấn đề thì tại sao tôi nói lên điều kiện đó, tôi sẽ muốn giải thích một chút xíu về cái vấn đề mà tại sao mà phải rất là thân mến, rất là thân ái với các bạn cùng tham gia tương tác với chương trình. Bất cứ một chương trình nào thì các bạn cứ vào xem. Thí dụ như chương trình hiện bây giờ tôi đang muốn nói tới chương trình của Nửa Vòng Trái Đất TV. Thì các bạn biết một cái chương trình làm phim của anh ấy, về cái chương trình của anh ấy thì hiện bây giờ đến cái thời điểm này thì nó có được là gần 30.499 người vào xem rồi. Có nghĩa là gần 30.500 người đó vào xem. Nhưng mà các bạn thấy người ta xem ở bên này cái số lượng cỡ này, nhưng mà cái số lượng tương tác thì rất là kém. Các bạn thấy không? Nó chỉ có 322 người
211 thôi. Có nghĩa là có 321 người thích hoặc là không thích. Thì các bạn thấy cái phần trăm này nếu mà mình đem ra mình so với cái số lượng này thì nó có còn quá ít. Nó chỉ có 30.000 mà ở này có 300 thì nó là 0.003, phải không? 0.001 ha. Thành đi nó rất là thấp, cái tỷ lệ này nó rất là thấp. Đó thì tôi muốn nói ở đây là có nghĩa là cái tỷ lệ tương tác vào chương trình. Đấy, thành đi tôi mong mỏi rằng thì muốn cho cái đất nước Việt Nam của mình được gọi là gì đó, được phát triển, được mà gọi là tiến bộ. Thì tôi nghĩ là thông qua những cái chương trình này thì các bạn cũng nên comment vào, càng nhiều thì càng tốt. Bởi vì sao? Cái ý thức về chính trị nó đòi hỏi gì? Cái người thông minh. Chứ mà nếu mà làm chính trị mà không thông minh thì không thể làm được. Tại sao? Tại vì dễ bị xúi dục, mình không có chính kiến, phải không? Mặc dù mình theo đảng phái nào không có gọi là mình không có cần biết, nhưng nếu mà chúng ta không có chính kiến riêng biệt của mình đó, mà chỉ theo những cái lời xúi dục hoặc là chỉ theo những cái thông tin mà nó nói chung là chúng ta có thể là cập nhật trước hoặc là cập nhật sau, mà chúng ta không có xét đoán về những cái điều kiện mà chúng ta cùng tham gia vào những cái comment, thì nó sẽ chẳng có giúp gì được cho chính phủ của mình, chẳng có giúp gì được cho người dân của mình. Chẳng qua các bạn thí dụ như thích ai hoặc là ghét ai rồi lên chỉ giống như bông quơ một vài câu cho giống như là xả xú báp. Ở Việt Nam thì có cái câu là xả xú báp là làm sao? Các bạn không thể nói được những cái chuyện đó ở những cái nơi khác. Thành đi các bạn có thể là lên trên mạng các bạn xả xú báp, thì cái đó thì chúng tôi cũng rất là vui tươi, rất là vui lòng nhận lãnh. Nếu cái đó là những cái mà gọi là thiếu sót của chương trình hoặc là của người diễn giả như của tôi, nếu tôi có vi phạm gì những cái điều kiện nào mà nó làm cho mất lòng quý vị, thí dụ như tôi đề cập về Việt Nam Cộng Hòa, hay là tôi đề cập về chế độ Cộng sản, hay là tôi đề cập, cái đó là do gì? Do tôi suy nghĩ về cái chuyện đó và tôi đề cập tới họ thôi. Rồi các bạn lại nghe rồi lại nói tôi là người Việt Nam Cộng Hòa, rồi là phe này phe kia, tự nhiên các bạn rồi chia tôi thành phe này theo phe kia. Tôi không khẳng định với các bạn rằng là tôi là người không có phe phái nào cả. Bởi vì sao? Tôi là người làm truyền thông. Kênh Nước Việt là một kênh truyền thông rất là trung dung, chỉ nói lên cái vấn đề của mình, vấn đề mà kênh Nước Việt với tôi muốn phản ánh lại với cộng đồng mạng, với mọi người Việt Nam trên khắp thế giới đó. Chứ chúng tôi không theo đảng phái nào hết đó. Thành đi từ chỗ đó thì các bạn đừng có nghĩ rằng là chúng tôi đang theo đảng phái này mà là chống phá đảng phái kia. Cái đó là một cái điều rất là chưa có chính xác về chúng tôi. Thêm phần thứ hai nữa thì tôi cũng muốn nói về nhân thân của mình một chút. Có nghĩa gia đình tôi là gia đình mà từ hai phía. Có nghĩa là trước 75 thì gia đình tôi cũng là một cái gia đình sĩ quan. Bố tôi cũng là một sĩ quan của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Đó thì sau khi học tập cải tạo đồ này kia thì ông trở về làm người dân đồ bình thường. Ông đã mất rồi vào năm 80 mấy, 83, 84 gì đó, 84, tôi nhớ là tại nó nằm ở giữa hai năm, có nghĩa là tháng âm và tháng Tây lịch đó. Thì các bạn biết rằng là, nhưng mà phía bên ngoài tôi thì là những cái tướng tá trong của gì đó, trong chế độ của quân đội nhân dân Việt Nam. Đấy, thì thật sự ra thì bây giờ nếu mà ai mà về Nghệ Tĩnh đó, Nghệ An thì hỏi tới dòng họ ông Nguyễn Hữu Khóa thì các bạn biết tôi ngay. Không có cần phải tôi bây giờ cũng có các cậu, các cô, các dì, các cậu, các mợ, các dì hiện giờ cũng đang còn ở tại Nghệ An đó, thì họ cũng là người rất là thành công, gia đình rất là cách mạng, phải không? Gia đình rất là đóng góp với rồi thêm ở miền Nam. Tôi cũng xin giấu không có nói về miền Nam bên phía bên vợ tôi, thì các bạn biết rằng là cỡ mà các bạn mà lên đấu khẩu ở đây thì
nó chẳng có cái gì mà để mà tôi nghĩ là các bạn ờ, nếu mà khi mà các bạn biết rồi thì các bạn biết chúng tôi cũng là người yêu nước thế nào đó. Còn bây giờ thì các bạn tôi có những cái mà tôi không có tiện nói ra lúc này, nhưng mà tôi nghĩ rằng thì các bạn, nếu mà các bạn tinh ý, các bạn là những người mà thích theo dõi thông tin, thì các bạn sẽ biết rằng chúng tôi cũng là những người yêu nước, mặc dù chúng tôi không có đang theo đảng phái nào, nhưng mà gia đình của chúng tôi thì cũng là nằm từ hai phía đó, kể cả ba phía luôn nữa đó, bên nội bên ngoại, rồi còn bên vợ nữa đó. Thành đi tôi nói thì các bạn nếu mà vào thăm chương trình để lại những cái comment mà tốt thì chúng tôi rất là cảm ơn. Còn nếu mà các bạn mà vì cái bức xúc về cái này cái kia mà các bạn lại bỏ lên những cái lời mà có nghĩa là nó không có ảnh hưởng gì vào trong chương trình hết, chỉ chẳng qua là các bạn giống như là các bạn xả xú báp thôi, có nghĩa là thì cái đó thì thành đi chúng tôi không dùng được. Thành đi cái đó cũng là một cái kẹt. Nó cũng tiếc cho cái thời gian của các bạn đã dành cho chương trình. Vì vậy chúng tôi cũng mong rằng các bạn cũng thông qua chương trình thì các bạn cũng nên có những cái ý kiến đóng góp với chương trình, chứ đừng nên lên chửi rủa vào chương trình. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, chúng ta phải hiểu thế nào là tự do ngôn luận, trong đó có cái điều đạo đức đó, chúng ta cũng đừng nên vi phạm. Bởi vì nếu mà muốn cho cái đất nước mình mà được tiến bộ thì cái điều kiện đầu tiên thì chúng ta phải có cái nguồn tự do ngôn luận trước. Thì các bạn đang làm đúng rồi đó, nhưng mà chỉ có một chút xíu là về cái quy chuẩn về đạo đức thì các bạn đang quá trớn thôi, chứ còn các bạn đang làm rất là đúng. Tôi cũng thông qua cái chương trình Nửa Vòng Trái Đất thì tôi cũng cảm ơn các bạn rất là nhiều, mặc dù có những cái comment đã đem lại cho tôi một chút ít xốn sang. Kế tiếp thì các bạn thấy không, chỉ có 306 comment thôi đó, thì các bạn thấy 30 mấy ngàn người xem, 30.499 người xem mà chỉ có 306 cái comment thôi. Thì tôi rất là đánh giá cao những bạn đã vào trong chương trình để lại những cái comment của mình. Các bạn là những cái người mà ý thức chính trị rất là cao. Tôi đánh giá cao, rất rất cao các bạn. Tại vì trong 30 mấy ngàn người đó mà chỉ có 306, mặc dù trong đó có những cái câu thì nó không có nói vào chủ đề của chương trình, nó nói đi đâu đó rồi nó chửi bới người này chửi bới người kia thôi. Chứ nếu mà các bạn dùng được những cái gọi là những cái chân thành, những cái kiến thức của mình, những cái hiểu biết của mình đó, thì các bạn có thể là chứng minh, phải không? Tôi cũng thấy là chương trình Lác Đác thì cũng có những cái người đã chứng minh được những cái sự vụ, những cái vụ việc đó vào trong chương trình. Họ có thể là dẫn những cái đường link đó tới để làm chi, để cái người Việt ở trong nước tìm hiểu thêm, cũng như người Việt ở nước ngoài tìm hiểu thêm. Tại vì các bạn biết bây giờ là phong trào, bây giờ là nó có cái gì gọi là thông tin bùng nổ rồi, thành đi nó đa chiều đa dạng, thành đi có nhiều khi người làm thông tin cũng lâu, có làm sao ngày thì có 24 tiếng đồng hồ thôi, thì cũng làm sao mà có thể là tìm được hết tất cả các dạng thông tin đó. Thì từ đó thì tôi nghĩ rằng là các bạn cũng nên tiếp tay cho chương trình bằng những cái comment của mình, trong đó có những các bạn muốn nói về vấn đề gì mà nó có gọi là tương tác với chương trình, thì các bạn nên bỏ những cái trích dẫn của mình vào trong cái đường link. Cái vấn đề đó rất là dễ, ai cũng có thể làm được đó. Thành đi nếu mà các bạn làm được như vậy thì chương trình của chúng ta ngày càng mạnh dạn lên, thì nó cũng góp phần thay đổi những cái gì mà nó chưa tốt, thì chúng ta nên thay đổi cho nó tốt. Thì đây cũng là những cái góp phần của chương trình, cũng muốn xây dựng cho Việt Nam chúng ta. Những cái phần nào tốt rồi thì chúng ta không cần để ý tới, nhưng mà phần nào chưa tốt thì chúng ta cũng nên chung tay lại để mà chi, để chúng ta cùng làm cho người Việt Nam kết hợp lại với nhau tốt, thì chúng ta sẽ làm được những cái tốt cho quê hương thân yêu của chúng ta, có phải vậy không? Tôi trở lại những cái kênh Nửa Vòng Trái Đất thì tôi cũng đọc vào những cái comment mà chỉ có riêng của tôi thôi, chứ tôi không có đọc vào những comment của các anh chị khác. Mong các bạn thông cảm. Cái tiếp thì tôi đọc cái comment của ai đây?
Tôi đang tìm cái comment của mình. Đây, cái câu này thì của Nguyễn Hiền này, tóc quăn quăn, tôi nghĩ là cô này là phụ nữ, không sao. Thì cô ấy thì có nói, hoặc là chị ấy hoặc anh ấy gì, tại cái gương mặt như vậy thì tôi không biết nó có đàn ông hay phụ nữ, tôi không biết, tại cái tên này thì nó dễ làm lẫn. Mong các bạn thông cảm, nếu mà có gì thì đính chính dùm cho tôi. Cũng có thể là chửi thêm một câu ha. Ông Hùng Nguyễn bị chửi nhiều quá, vợ con, cha mẹ khuyên ông ta đừng trả lời phỏng vấn nữa, kẻo nhục mặt. Đấy, thì cái câu này thì cũng rất là hay. Tại vì vấn đề mà đạo đức học nó không cho phép người ta bị xúc xỉm như vậy. Nhưng mà tôi bị xúc xỉm là đâu phải là do tự tay tôi, phải không? Có nghĩa là tại vì tôi thiếu thông tin với các bạn, thì tôi nghĩ là cái đó là lỗi tại tôi. Thì tôi cũng muốn nói với Nguyễn Hiền, tôi cũng muốn trao đổi với Nguyễn Hiền là tôi với bạn thì cũng có nghĩa là chưa có biết mặt nhau. Mặc dù tôi cũng có thể là bạn biết tôi, nhưng mà tôi thì hoàn toàn không biết bạn. Nếu mà tôi có làm cái gì mà cho bạn buồn phiền thì cũng mong bạn hãy bỏ vào comment cho tôi. Chương trình của tôi là chương trình Nước Việt với tôi. Bạn có thể là vào trong, tôi cũng mời bạn vào trong cái kênh Nước Việt với tôi, chương trình đọc comment, thì các bạn cứ bỏ cái câu đó vào ha. Tôi cũng mong rằng là chúng ta cứ dùng cái tự do ngôn luận để mà chúng ta nói với nhau. Còn những cái quy chuẩn thì các bạn cũng thoải mái. Tại vì sao? Để làm chi? Để các bạn có thể là thông cảm được. Nếu mà các bạn cứ nói ra được những cái nỗi lòng của mình thì các bạn sẽ thông cảm thôi. Còn cảm ơn bạn đang lo lắng cho gia đình tôi. Thực sự ra thì cũng cảm ơn bạn, thì bạn đã nói như vậy thì tôi nói thẳng rồi, người ta giống như là người ta muốn ném đá rồi, hoặc là người ta chửi bới mình, thì giống như người ta đang giúp cho mình một cái cục gạch để mình xây nhà. Thành đi cái đó là tôi nghĩ nếu mà thay vì bạn thì bạn thấy cảm thấy nhục nhã rồi này kia, còn tôi thì tôi là người làm truyền thông, thành đi những cái sự đó thì nó thật sự ra nó không có ảnh hưởng với tôi nhiều lắm. Thì tôi cũng nói thẳng với bạn là tôi cũng muốn nói chuyện đàng hoàng với bạn thôi. Chứ còn chuyện chửi bới thì tôi nghĩ các bạn có thể là không có đủ mà gọi là đủ trình để mà chửi nhau với tôi đâu. Nhưng mà bây giờ tôi sống đàng hoàng, tôi không có muốn chửi bới người khác. Tôi cũng mong các bạn bớt phấn khích, bớt quá khích ha, để cho chương trình chúng ta càng ngày càng văn minh, phải không? Kế tiếp thì tôi đọc comment khác. Ông Hùng Phạm Văn Úc thì có nói rằng là ông Hùng Nguyễn biết chó gì mà nói như đúng rồi. Thì cũng cảm ơn bạn Phạm Văn Úc. Dĩ nhiên thì tôi có thể là cái góc nhìn của tôi nó có thể là khác góc nhìn của bạn. Thành đi từ chỗ đó thì bạn thấy tôi nhìn cái góc của tôi nó không đúng, thì cũng cảm ơn bạn đã chỉ cho tôi những cái sai sót. Nếu mà bạn có thể là dẫn chứng ra là tôi nhìn sai chỗ nào đó, thì các bạn cứ bỏ vào cái comment cho tôi nhé. Thì cái đó là tại sao thật sự tôi cũng đang cần nhìn cho nó đúng, phải không? Tại vì cái thông tin của tôi thì không phải là chỉnh chu cho lắm. Nhiều khi nó thông tin thì nó cũng có sai mà nó cũng có đúng đó. Thì tôi cũng muốn rằng là các bạn hãy cung cấp dùm cho tôi những cái thông tin nào mà nó chưa có sự là chỉnh chu. Hãy cung cấp cho tôi những cái điều kiện để chúng tôi tìm hiểu đúng. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Kế tiếp. Trời ơi sao nhiều quá, bây giờ bên này là tương tác rất là đông. Tôi chắc phải trở qua cái trang của mình, tại vì bây giờ bên này nó rất là đông. Thành đi tôi qua bên này đi, tôi không đọc bên đó nữa. Cảm ơn Hồng Đô Ti. Hồng Đô Ti là cảm ơn Hồng Đô Ti rất là nhiều. Bạn cũng đã vào thăm chương trình, tôi nghĩ là bạn là người mới, phải không? Tôi nghĩ bạn đang là người mới, thì cũng rất là cảm ơn bạn, để chào mừng bạn đến với chương trình. Cảm ơn Lâm Thanh. Mãi chơi game nên vô trễ, không sao. Hôm nay thì chương trình cũng hôm nay chương trình nó cũng bị trục trặc, tới giờ on air thì nó lại gọi là standby.
thì thật sự là tôi phải làm lại một lần nữa thì chúng ta mới có thể là gặp nhau được qua cái trang của Nước Việt với tôi. Kế tiếp thì bạn Dương Nguyễn, chào chú nhé. Cảm ơn bạn Dương Nguyễn rất là nhiều. Chào Dương Nguyễn. Kế tới là Nguyễn Ngọc Nguyễn Duy Ngọc. Vì các người còn ngu hơn khán giả thì tương tác khán giả thì cái gì? Cũng cảm ơn luôn Nguyễn Duy Ngọc, Nguyễn Ngọc Duy gì đó thì ngu thì có đồng xu bỏ túi phải không? Hễ mà càng ngu thì lại có đồng xu bỏ túi thì bạn chửi thì cũng đúng rồi. Tại vì chương trình này thì được tài trợ bởi kênh YouTube. Tại đi chúng tôi làm chương trình này thì được một phần nào đó tiền mà được YouTube trả cho chúng tôi. Thành đi nếu mà các bạn chửi chúng tôi ngu thì thật sự ông bà người Việt Nam mình nói rồi, ngu thì có đồng xu bỏ túi. Thành đi các bạn càng chửi chừng nào thì chúng tôi lại càng kiếm tiền được càng nhiều chừng nấy, phải không? Thành đi tôi nghĩ nếu mà các bạn chuyển những cái câu chửi bới đó trở thành một cái câu comment dễ thương thì người ta sẽ đánh giá các bạn cao, rồi người ta sẽ nhìn các bạn bằng cái cặp mắt thân thiện hơn. Để chương trình chúng ta là toàn là những cái người mà đàng hoàng chơi với nhau chứ không phải là những cái người mà vi phạm vào cái chuẩn mực đạo đức này hoặc là vi phạm vào cái chuẩn mực đạo đức kia, có phải vậy không? Cái tiếp thì đó thì thấy không, có một cái người chửi tôi rồi có một cái người ở dưới là khen nè. Nguyễn Văn Viết, Nguyễn Văn Viết chú nói rất là hay thì cảm ơn cháu. Thật sự gọi bằng chú chắc cũng còn trẻ tuổi. Thì thật sự ra thì mình cứ dùng lời hòa nhã với người ta thì người ta có chửi mình, không lẽ người ta chửi hoài. Thành đi từ chỗ đó thì tôi cũng để khống chế các bạn không muốn các bạn chửi tôi thì tôi phải không chửi lại các bạn và phải xin lỗi các bạn để mà mong rằng được các bạn đối xử với nhau giống như những cái người bạn bè. Chứ còn vào đây mà để mà cay đắng với nhau thì tự nhiên mình bỏ thời gian mình làm cái chuyện mà nó không có bổ ích thì tôi không có thích. Mình làm cái chuyện gì mà tôi phải tính toán chứ ha. Mình làm cái chuyện gì thì nó phải có bổ ích cho mình, bổ ích cho cộng đồng thì cái đó là chuyện tôi nghĩ là tôi nên làm. Chứ không phải là bỏ ra chương trình rồi ngồi hàng giờ ở trên cái máy mà để mà cãi nhau với các bạn thì cái đó là điều tôi không có mong muốn. Xin lỗi các bạn nếu mà tôi đã nói vào chạm đến cái tự ái của các bạn. Kế tiếp thì kế tiếp thì bạn Ngọc Duy Nguyễn lại trở lại thì nói là trẻ con với tin ông nói. Thôi thì trẻ con mà tin được thì mừng rồi. Người lớn tin thì cũng được mà trẻ con tin thì càng mừng hơn. Tại vì trẻ con mới là cái từng lớp mà gọi là cái nguồn gốc của người lớn, phải không? Thành đi thôi thì bạn muốn đánh giá tôi thế nào thì cũng cảm ơn bạn. Tôi có làm cái điều gì sai sót thì cũng mong bạn tha thứ. Nghe bạn Nguyễn Duy Ngọc hay Nguyễn Ngọc Duy gì đó. Nghĩa Phan thì tưởng kênh này là kênh của ông Hoàng Duy Hùng, mình mới đăng ký kênh. Vâng, Nghĩa Phan, cái kênh này là kênh của Hùng Nguyễn. Nếu mà bạn cảm thấy cái kênh này mang lại cho bạn những cái điều mà buồn phiền thì thôi thì cũng xin lỗi bạn. Chứ thật sự ra thì Hoàng Duy Hùng chỉ là một diễn giả của kênh thôi. Tôi mới là người mà gọi là admin của kênh. Và tôi là người làm ra chương trình này. Để các bạn... tôi cũng trả lời lại một lần nữa. Tôi mới thật sự là người chủ cái kênh này. Đó. Chứ không phải là anh Hoàng Duy Hùng hay hoặc là anh Nam Sơn. Sắp tới đây các bạn sẽ thấy có những người khác nữa, không phải là chỉ có hai diễn giả đó. Sắp tới đây chúng ta có diễn giả nữ nữa. Tôi cũng có những người bạn họ cũng cùng tham gia với chương trình với chúng tôi. Thì cũng nói về cuộc sống của người Mỹ, rồi cũng nói về những cái ý thức chính trị đó. Cô ta là tên là Tú Trinh, cô ta cũng sẽ lên diễn đàn vào một ngày rất gần đây. Chúng tôi đang xây dựng format đó, rồi cũng phải tìm gọi là cái design vào chương trình nó thế nào, phải không? Thì từ chỗ đó là sẽ có những cái người tương tác với quý vị rất là nhiều, không phải là chỉ có mình Hùng Nguyễn. Còn Hoàng Duy Hùng chỉ là một diễn giả thôi, anh ta cũng có thể là tham gia chương trình, nhưng mà đôi khi anh ta cũng có thể là không cần tham gia chương trình vì những cái công việc khác đó. Tại vì các bạn biết ý thức chính trị thì không ai giống ai. Mặc dù tôi với Hoàng Duy Hùng là bạn bè, nhưng ý thức chính trị của tôi với Hoàng Duy Hùng cũng không có đúng nhau, cũng không có giống nhau, phải không? Nhưng mà chúng tôi có một cái tình yêu quê hương, cái đó là cái giống nhau thôi.
còn ý thức chính trị hoàn toàn không giống nhau. Bởi vì tôi cũng mong các bạn là đừng có buộc người khác phải có ý thức chính trị giống mình. Tại vì tôi nghĩ là cái sự hiểu biết mỗi người mỗi khác nhau. Bởi vì cái đó mới là tự do ngôn luận, phải không? Mong các bạn thông cảm. Kế tiếp kế tiếp thì bạn Trâm Trâm nghe không bằng một thấy anh hùng ạ. Có nghĩa là bạn Giang Sơn, Hoàng Giang Sơn thì nói vậy. Bạn nói rất là đúng. Tôi thì tôi nghĩ là tất cả mọi vấn đề gì nó cũng nằm trong ý tưởng trước, rồi sau đó nó ra tới lời nói, và từ lời nói thì nó mới dẫn dắt tới cái hành động. Nếu chúng ta không có những ý tưởng, cũng là như ý tưởng cũng là những giấc mơ. Nếu mà chúng ta không có những cái giấc mơ, chúng ta không có những cái ý tưởng, thì chúng ta không thể là chịu chuyển những cái điều kiện đó nó trở thành hành động được. Thành đi các bạn, nếu mà bị một cái người nào đó dẫn dắt thôi, giống như một cái việc đã rồi mình đi làm theo, thì thật sự ra chúng ta không tiến bộ. Là tại sao? Thí dụ như tôi nói là những cái thành phần thu nhập thấp là những cái thành phần rất là không tiến bộ. Tại sao? Tại vì họ, thí dụ như tôi nói, trong đó có những cái thành phần mà họ chỉ làm những cái việc mà người ta giao phó thôi, họ không cần phải suy nghĩ. Tới giờ thì làm, rồi hết giờ thì nghỉ ngơi, rồi nhận lương. Tới tháng thì nhận lương, rồi nghỉ ngơi, rồi hết có tới giờ, có nghĩa là, nhưng mà phải răng rắc. Có nghĩa là còn như chúng tôi thì làm truyền thông thì chúng tôi làm gì cái đam mê, làm gì cái gọi là cái tính đam mê của mình. Bởi vì từ cái chỗ đó thì chúng tôi mới có thể là phục vụ được cho các bạn. Chứ còn thực sự ra làm truyền thông mà làm theo cái kiểu mà gọi là cái gì, mà bị xui khiến, bị sai khiến, thì tôi nghĩ cái chuyện đó nó sẽ lệch lạc đó. Thành đi tôi mong rằng các bạn tìm hiểu kỹ về những cái kênh truyền thông ở tại Mỹ, và cũng ở Việt Nam cũng vậy thôi đó. Thì tôi nghĩ rằng là bây giờ thì truyền thông nó mở rộng, là nó đã có cơ hội cho cái vấn đề tự do ngôn luận. Thì tự do ngôn luận là một vấn đề lớn của xã hội. Thì từ đó thì sẽ giúp cho con người tiến bộ hơn, đất nước sẽ phát triển hơn đó. Thì nó là như vậy. Kế tiếp thì tôi đọc cái comment Ngọc Duy Nguyễn: hãy lo cho bản thân các ông ơi. Câu này thì nghe bạn nói thường quá. Tại vì các bạn cứ nghĩ là phải lo cho bản thân. Tôi nghĩ là các bạn còn rất là trẻ. Tại vì hiện bây giờ thì có thể là các bạn chưa có được một cái sự tích lũy, hoặc là chưa có một cái số vốn liếng của cải nào hết. Thì các bạn phải lo. Cái đó là điều kiện đàng hoàng. Là cái điều kiện đó là điều kiện bắt buộc. Chúng ta phải lao động. Đó, chúng ta phải lao động để chúng ta tạo ra của cải cho xã hội và tạo ra của cải cho chúng ta. Đó. Thành đi chúng ta không thể lười lao động. Mà lao động thì nó có nhiều dạng lao động, phải không? Trong đó có lao động chân tay, lao động trí óc. Thì làm những cái kênh truyền thông là cũng là một dạng lao động. Đó. Thì chúng tôi cũng đang kiếm tiền ở trên mạng đây, chứ chúng tôi cũng đâu có lên đây ngồi không để mà nói chuyện khơi khơi với các bạn đâu, phải không? Nhưng mà thật sự ra chúng tôi làm gì còn những cái mục đích khác nữa. Cái mục đích của chúng tôi là muốn làm cho người Việt Nam gần gũi lại hơn, gần gũi lại với nhau hơn thông qua cái kênh truyền thông của mình đó. Còn các bạn thì vào thì làm cho người Việt lại xa ra. Tại sao? Tại vì các bạn bỏ vô những cái comment, mà cái comment của các bạn thì nó vô thưởng vô phạt, chỉ có chửi bới hoặc là dung tục thôi. Trong khi đóng góp cho chương trình thì cái chương trình của người ta thì nó có title là có gì, có tên của chương trình đó. Thì các bạn không nói vô mà các bạn toàn nói vòng vòng bên ngoài đó. Thành đi cái đó là cái điều kiện tôi nghĩ là do các bạn chưa có quen với cái đời sống xã hội của gọi là được tự do ngôn luận. Có nghĩa là các bạn đang làm quen với vấn đề tự do ngôn luận. Thì vấn đề các bạn muốn xúc xỉm ai, cái đó là các bạn có quyền thôi, không có nói gì hết. Nhưng mà các bạn đang vi phạm về vấn đề đạo đức rồi đó. Cái đó là tôi cũng nhắc khéo là các bạn thôi. Kế tiếp Lâm Thanh: có thể hợp với hải ngoại nhưng không hợp với trong nước. Cảm ơn Lâm Thanh. Đúng rồi, chúng ta đang kiếm cái tương đồng đó. Dĩ nhiên nó sẽ phù hợp với ở hải ngoại một cái chương trình nào đó,
Nhưng mà với trong nước thì nó là không phù hợp, là tại sao? Các bạn thấy rõ ràng rồi, cái chế độ ở trong nước là gì? Chế độ cộng sản. Ở ngoài, hải ngoại, nhất là ở Mỹ thì nó là tư bản chủ nghĩa. Ở trong Việt Nam thì là cộng sản chủ nghĩa. Thì dĩ nhiên hai chế độ, hai đường lối chính trị nó khác nhau hoàn toàn. Nhưng mà bây giờ làm sao? Bây giờ ở Mỹ đâu có đảng cộng sản đâu mà kêu chúng tôi phải theo đảng cộng sản, phải không? Vậy là muốn theo đảng cộng sản thì chúng tôi phải về Việt Nam mới theo đảng được đảng cộng sản, có phải vậy không? Đó, thành đi từ chỗ đó thì chúng tôi muốn làm cái công việc của mình, nhưng mà cũng gặp rất là nhiều cản trở. Tại vì chúng tôi không phải là người trong nước là cái thứ nhất. Cái thứ hai là chúng tôi không cùng đảng phái với các bạn, thì nó cũng gây khó khăn, phải không? Nhưng mà không sao, thì từ cái chỗ đó chúng ta mới làm chương trình để làm chi? Để chúng ta kiếm được cái sự tương đồng với nhau. Mặc dù trong những cái khó khăn đó thì có khó thì mình mới đi kiếm, chứ còn dễ thì đâu có kiếm làm cái gì, phải không các bạn? Cảm ơn Lâm Thanh. Tôi nghĩ bạn là người mà cũng có những cái ý kiến đóng góp cho chương trình rất là nhiều. Cảm ơn bạn rất là nhiều về những cái tương tác của bạn. Kế tiếp thì Phương Phạm. Cháu chào chú Hùng. Chào Phương Phạm, bạn đã vào chào tôi cũng gần 20 phút. Xin lỗi nhé, tại vì lúc đầu thì tôi đang làm bên chương trình bên kia, bây giờ tôi trở lại. Kế tiếp là Tuấn Nguyễn. Diễn hay mà khán giả không chịu vỗ tay thì lần nào cũng diễn, lần sau đừng diễn nữa. Kẻo khán giả giận là vỡ mồm đấy. Thì nếu mà các bạn có thể là làm cho vỡ mồm thì các bạn cứ tự do. Tại vì sao? Tôi nghĩ nếu các bạn mà tán vô cái tivi nhà của các bạn tôi nghĩ nếu mà các bạn mà tức tôi quá mà tán vô cái tivi nhà các bạn, hoặc là quăng cái phone của các bạn, thì tôi nghĩ cái điều đó là cái điều mà thiệt hại cho các bạn, chứ không phải là do cho chương trình, phải không? Chính người thì 10 ý. Chúng ta không xem thì để cho những người khác họ có thể xem được chương trình, phải không? Còn một mình bạn mà nói có một mình bạn như vậy, còn tôi đây là có rất là nhiều người đang nghe, thì bạn thì tôi nghĩ là bạn không có cà ram nào hết, phải không? Mong bạn thông cảm Tuấn Nguyễn. Cứ yêu Việt Nam, cờ đỏ sao vàng, không xuyên tạc là tới nhiều người ủng hộ. Đây tôi cũng nói thẳng với các bạn luôn, thật sự ra là chúng tôi làm truyền thông, chúng tôi muốn nói chuyện trung thực. Đấy, thì thật sự ra các bạn ủng hộ thì bất quá là các bạn khen ngợi thôi, chứ các bạn đâu có đóng góp được cái gì cho chương trình đâu, phải không? Vô khen chúng tôi, mà chúng tôi thì đâu có cần cái sự khen ngợi, mà chúng tôi cũng đâu có ngại cái vấn đề mà chửi bới. Thành đi tự cho đó, nhưng mà chúng tôi chỉ cần gì? Cái sự tương tác của khán giả, những cái thông tin bổ ích của các bạn đó, để chúng ta cùng xây dựng cái chương trình cho nhau, thì cái đó mới là điều cần thiết. Chứ còn cái chuyện mà các bạn lên đây rồi khen Hùng Nguyễn nói chuyện, hoặc là khen Hoàng Duy Hùng, tôi nghĩ cái chuyện đó nó thừa thãi quá. Nhưng mà các bạn nên bỏ vào cái ý kiến đóng góp cho chương trình. Thì chúng tôi bây giờ không có còn ép phê, không có còn mà cảm thấy cái chuyện mà các bạn khen mà là thích thú, hoặc là chê bai chửi bới, mà cảm thấy nó ảnh hưởng tới cái đời sống của chúng tôi. Bởi vì tôi biết chúng tôi biết cộng đồng mạng thì là một cái nơi mà có nghĩa là họ muốn làm cái gì đó thì làm, bất cứ tại vì có rất là nhiều trình độ ở trên đó. Thì nếu mà người mà có trình độ á, thì tôi nghĩ ít bao giờ mà chửi người khác. Phần đông là nếu mà chửi người khác được thì ít nhiều thì người đó là, một là học thức không cao, cái thứ hai là thường sống ở ngoài xã hội bằng cái điều kiện này điều kiện kia. Người mà không có nói ra được lời hòa ái thì tôi nghĩ, tại vì sao? Cái ý thức xong rồi nó mới tới ngôn ngữ, rồi nó mới tới hành động. Nếu mà cái lời nói của mình mà như vậy thì nó sẽ xảy ra cái hành động như vậy. Cái điều đó là khoa học chứng minh, chứ không phải là riêng mình tôi chứng minh với các bạn. Kế tiếp Tấn Nguyễn. Không có Tấn Nguyễn, tôi đọc rồi. Tới đó là Ngân Tiến. Người Việt Nam phải đoàn kết để đi lên như ông Hùng và rất nhiều người ở hải ngoại. Không ai đồng tình với việc phá hoại hay làm suy yếu Việt Nam. Cảm ơn bạn. Đúng rồi, sao ai mà nghĩ tới cái chuyện mà làm cho
Làm sao mà các bạn nghĩ có thể là làm cho suy yếu Việt Nam được, trong khi bây giờ Việt Nam là một đất nước mà được gọi là quốc tế đang công nhận, rất là công nhận. Mà bây giờ Việt Nam giống như là một đàn anh với cái gì đó, chủ tịch của năm 2020 là chủ tịch của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc đó. Mà Việt Nam bây giờ là một nước mà được nước Mỹ rất là chú ý đó. Thì làm sao mà ai có thể mà có những cái tư tưởng này kia để mà chống phá Việt Nam đâu. Thì chương trình thì tại sao chương trình thì nằm ở nước ngoài, ở Mỹ, hoặc là ở những nước khác, thì khi các bạn cảm thấy người nước ngoài là các bạn nghĩ ngay cái quá khứ của họ đó, là thế này là thế kia. Thành đi tôi nghĩ là các bạn chỉ nhìn được cái gì, nhìn được cái xấu của người khác. Thí dụ như tôi nói là về người Việt Nam Cộng Hòa đi đó, các bạn có thể là tại vì không gần gũi được người Việt Nam Cộng Hòa, hoặc là không có nhìn vào cái mặt tốt của người Việt Nam Cộng Hòa. Còn chúng tôi thì có điều kiện khác hơn, là tại vì sao? Chúng tôi sống gần họ, chúng tôi giao du với họ, chúng tôi làm ăn với họ. Thành đi chúng tôi nghĩ người Việt Nam Cộng Hòa nó khác hơn là những cái các bạn suy nghĩ, là tại vì chúng tôi có nhiều thông tin hơn, các bạn có ít hơn thông tin hơn, hoặc là thông tin của các bạn thì chỉ có thông tin ở gì mặt xấu thôi, nhưng mà các bạn không thấy những cái mặt tốt đó. Thì tôi cũng đã trình bày ngày hôm qua rồi. Thì các bạn bây giờ các bạn nghe nhạc bolero, thì nhạc bolero cũng là gì, là những cái văn hóa, những cái gọi là những cái văn hóa của Việt Nam Cộng Hòa đó. Thành đi các bạn lại thích cái này mà các bạn lại chửi cái kia, hoặc là không thích cái kia. Thì tại vì sao? Các bạn chỉ nhìn vô một cái khía cạnh nào đó, mà trong khi cái vấn đề nó rất là nhiều khía cạnh. Thì mong rằng thì chúng ta nên là những cái người thông minh, tìm đến với nhau bằng những cái lời lẽ ôn hòa, để cùng hướng dẫn nhau, cùng chia sẻ với nhau những cái thông tin bổ ích, để chúng ta sống nó càng văn minh, phải không? Nếu mà sống càng văn minh thì các bạn ít có bực mình, phải không? Đó, thành đi tôi chỉ mong như vậy để chia sẻ cái thiện ý của tôi thôi, chứ tôi không có điều kiện để mà lên đây để mà cùng tranh luận với các bạn về những cái vấn đề gọi là về đạo đức học ha. Kế tiếp thì bạn Hoa Quyển thì có nói rằng, không biết Hoa Quyển ha, Hòa Quyển ha, tại bạn không có để dấu, nói rằng là cần nhiều người như anh hơn nữa. Trời ơi. Cảm ơn bạn Hoa Quyển. Làm đời sao bây giờ tôi cũng không biết làm sao. Nếu mà có những cái người mà giống giống như nhau thì nó đỡ quá. Thật sự ra thì tôi có mình tôi mà đã lên mà cũng đã quấy động cho cộng đồng rồi. Thành đi nếu mà nhiều người như tôi nữa thì nó cần rắc rối cho những cái người mà không thích Việt Nam Cộng Hòa, hoặc là không thích, mặc dù là tôi không phải là Việt Nam Cộng Hòa, nhưng mà tôi đang ở chung với nọ, thì tôi cũng bị điều kiện này điều kiện kia, phải không? Thành đi tôi cũng mong sao thì từ từ thì chúng ta hiểu nhau thôi. Thì tôi nghĩ là chương trình này cũng sẽ mang lại cho các bạn các điều bổ ích. Thì tôi nghĩ là từ những cái điều bổ ích đó thì sẽ làm cho các bạn yêu thích chương trình hơn. Còn bây giờ còn mới quá, thành đi không thể là so sánh được với những cái chương trình khác. Thì mong rằng là các bạn cũng vui vẻ chấp nhận với chúng tôi. Kế tiếp thì tôi đọc tới câu của bạn Quỳnh Bình. Bạn Quỳnh Bình thì nói rằng là Nguyễn Ngọc Di sao cao có thể, tôi xin lỗi thì tôi không hiểu cái câu này nha. Sao cao có thế, sao cao có thế, tôi không hiểu câu này. Mong rằng là bạn Quỳnh Bình hãy viết lại ha, mong bạn thông cảm. Kế tiếp thì bạn Quỳnh Bình có viết thêm một cái câu nữa là không thích bạn có quyền không nghe, không ai bắt bạn phải nghe cả. Cảm ơn bạn Quỳnh Bình đã giúp cho tôi, có nghĩa là cũng đã đứng về, có nghĩa là phía cái gì lời tôi nói. Thật sự là nó như vậy. Thông tin nó là một món ăn tinh thần, mà món ăn thì chúng ta có quyền ăn và chúng ta có quyền không. Tại sao chúng ta phải mang lại cái sự bực mình cho mình, mắc chi vậy, phải không?
Nếu chúng ta cảm thấy cái thông tin đó nó không có bổ ích với mình đó, thì chúng ta có thể bỏ qua. Chúng ta bây giờ thì thời đại là nó gọi là bùng nổ thông tin rồi, thì chúng ta có thể là chọn vào những cái thông tin khác, chứ tại sao phải đi vào những cái kênh thông tin mà mình không thích, rồi nhiều khi mình lại văn tục với họ, thì cái đó đúng là mình làm cho người ta đánh giá mình thấp. Thì cái đó cái lỗi sao? Lỗi là của chúng ta, phải không? Cảm ơn bạn Quỳnh Bình đã cùng tôi, đã giúp cho tôi được một cái câu mà tôi cũng cảm thấy tôi hiểu ngay là chúng ta cũng còn có những người tốt sống xung quanh chúng ta, phải không? Thành đi tôi cái đó cũng là điều mong mỏi. Kế tới thì có bạn Nguyễn Văn Viết thì có nói rằng là viết Văn Nguyễn, đất nước mình đang đợi đổi mới, cho nên mong rằng chương trình cứ nói lên những sự thật để cho đám ba que hiểu mà hướng về quê hương, không nên bịa đặt. Chúc chú Hùng mạnh khỏe, chúc chương trình luôn phát triển. Cảm ơn bạn Viết Văn Nguyễn rất là nhiều. Đúng rồi, bạn nói câu đó thì nó hợp lý. Tại thật sự chương trình này cũng phải muốn cho cái người mà gọi là gì đó, gọi là người Việt Nam Cộng Hòa, họ cũng phải hiểu cái người trong nước luôn nữa. Có nghĩa là chúng tôi đang làm nhịp cầu mà các bạn. Chúng tôi đang làm nhịp cầu. Chúng tôi đang làm nhịp cầu cho người Cộng sản và người Việt Nam Cộng Hòa hiểu nhau. Mặc dù các bạn không có chấp nhận cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa, nhưng mà các bạn biết rồi, những người thành công hiện nay ở tại nước Mỹ là số lượng là đông nhất là người con cái của Việt Nam Cộng Hòa. Con cháu của Việt Nam Cộng Hòa thì mới có cơ hội thành công ở nước Mỹ. Chứ còn những người mà giống như là đi trước đó, những cái tại vì cái dòng thời gian mà đã trải qua thì từ năm 75 cho tới những cái năm mà 90 mấy 91 mà đóng cửa đảo, thì các bạn biết có những cái dòng người đi vượt biên. Đầu tiên là những cái người trí thức, rồi kế đó là những cái người người gọi là gì đó vượt biên vượt biển. Trong đó có những cái thành phần là cũng không có nghĩa là không có được gọi là giáo dục tốt. Rồi sau đó nữa thì mới là những cái chương trình mà do cái gọi là ra đi có trật tự của chính phủ Việt Nam. Thì trong đó có chương trình Con Lai hoặc là chương trình HO, thì cũng đưa ra một cái số lượng người Việt đi đến nước Mỹ rất là đông. Thì từ đó thì người ta nhờ những cái chương trình đó, tại vì những cái chương trình đó là được chính phủ Mỹ tài trợ cho ít nhất là từ 6 tháng tới 1 năm. Rồi có những cái gia đình được bảo trợ, thành đi từ đó thì con cái Việt Nam Cộng Hòa khi đến Mỹ thì mới được ăn học. Đó, thì từ đó thì những người thì các bạn biết rồi, ở đâu cũng vậy. Nếu mà được ăn học thì sẽ được thành công, thì cái đó là rõ ràng thôi. Thì từ chỗ đó thì tôi nghĩ tôi đang muốn focus vô cái số lượng những cái người đó để chi? Để họ trở về, họ giúp cho nước Việt Nam. Chứ nếu mà mình không nói đến ba mẹ họ thì mình không có muốn ba mẹ họ bình yên, thì làm sao mình mời được họ về. Đó thì thành đi tôi cũng muốn giúp cho cái người Việt Nam xích lại gần nhau là như vậy. Điều chúng ta không có điều kiện mà nói với nhau nhiều thì thành đi mình cứ ví von thôi. Nhưng mà chương trình thì càng ngày thì tôi nghĩ tôi đang đi đúng hướng. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Kế tiếp thì cái câu của Dương Nguyện. Dương Nguyễn thì cháu đồng ý với chú là bất đồng quan điểm chính trị, nhưng không bất đồng về dòng máu Việt. Tinh thần dân tộc không bao giờ phản lại tổ quốc. Cảm ơn bạn Dương Nguyễn rất là nhiều. Tại vì thật sự ra thì cái chuyện mà phản lại tổ quốc có nghĩa là giống như mình đi theo chế độ này, rồi mình nhìn chế độ khác, rồi mình lại tuyên truyền cho nhau những cái điều kiện đó thôi. Nói mấy thằng đó nó bán nước, rồi mấy thằng đó ví dụ như vậy. Giống như người Việt Nam Cộng Hòa thì thấy cái người cộng sản họ tham nhũng thì cũng tức tối lên. Tại vì sao đó thì cũng phải chửi bới. Thì cái đó là tôi nghĩ là tại sao cái thông tin nhiều khi tôi nghĩ hồi xưa tôi đi chơi, nói thẳng ra là khách hàng của tôi hồi xưa tôi là nhiếp ảnh gia ở tại Việt Nam, thì khách hàng của tôi là những anh, những chú thôi, chứ không có lớn hơn bố mẹ tôi. Là những cái người gì, là những cái người cộng sản, người ta có chức có quyền. Tôi nghĩ có những điều kiện người ta không cần, tại vì tham nhũng thì chỉ dành cho một cái bộ phận ở trên thôi, cao thôi, cấp bộ thôi. Chứ còn như cấp huyện hoặc cấp tỉnh thì làm sao mà tham nhũng, hoàn toàn không có cơ hội tham nhũng, mà chỉ có cơ hội gì? Cơ hội là
thí dụ như ăn được những cái này cái kia, về những cái gọi là, thí dụ tôi biết cái điều kiện này rất là lâu. Có những cái gọi là những cái cổ phần của công ty mà được những cái công ty ưu đãi cho, thành đi được chia cho những cái lời, thí dụ người ta đương làm một cái chức vụ đó ở một cái địa phương đó, mà có nơi đó là những cái công ty đó đặt ra, thì dĩ nhiên là cái người đó cũng có một cái cổ đông, cái chức vụ đó nó cũng có một cái cổ đông để ủng hộ cho công ty, và từ công ty sẽ chia lời cho họ chút đỉnh, có nghĩa là trong để cuộc sống họ tốt hơn là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, sau khi họ không còn giữ chức vụ đó rồi thì cái đó lại cho người khác. Thì tôi nghĩ mà một cái người mà lãnh đạo cho một cái quận, cho một cái huyện, thật sự nếu mà các bạn chửi họ tham nhũng rồi này kia thì không đúng, là cái thứ nhất là không đúng. Cái thứ hai là những cái thành phần, những cái công ty đó chỉ chia cho họ chỉ cần chút đỉnh ở trong đó, thì nhiều công ty như vậy thì họ cũng đã khá hơn rồi, họ cũng đã sống, họ cũng đã thoải mái hơn rồi, mà cái đó là luật pháp cho phép đó. Thành đi tôi nghĩ cái vấn đề thông tin ở Việt Nam nó cũng còn, có nghĩa là tôi nghĩ là Việt Nam mà vấn đề tự do thông tin phải cần có, chứ còn không á, thì nó cứ làm cho cái xã hội càng ngày nó càng khó khăn với nhau, bởi vì cái tin tức nó không có được gọi là gì đó, nó không có được thông suốt. Rồi báo thì chỉ có những cái cơ quan báo chí của nhà nước thôi, không có báo chí tư nhân, thành đi cái số lượng phóng viên thì cũng làm việc theo kiểu ăn lương thôi đó. Thành đi từ chỗ đó thì đã làm việc ăn lương thì sai làm gì làm đó, chứ đâu có những cái chương trình sáng tạo, hoặc là đâu có những cái chính trách nhiệm gì nhiều, hoặc là đâu có hy sinh đó. Mà các bạn biết, nếu mà làm một cái người phóng viên cho một cái báo đài thì cái sự dũng cảm của người ta cũng tương đương với một cái người chiến sĩ mà ở mặt trận, có nghĩa là chiến đấu ở ngoài xa trường, chứ không phải là đơn giản. Thì tôi cũng muốn trình bày với các bạn về để thêm cái cứ nghĩ là những cái người mà trên mặt trận thông tin cũng là những chiến sĩ thông tin. Mong các bạn cũng thương họ. Cái tiếp anh bị ném đá là phải rồi. Bạn Hoàng Giang Sơn nói, Giang Sơn Hoàng nói anh bị ném đá là phải rồi. Những người đang tương tác với anh không có ai đủ tư cách là cộng sản. Ồ vậy hả? Vậy mà anh vẫn nói họ là theo cộng sản, thì anh đang áp đặt cho họ. Anh hiểu gì về cộng sản? Thật sự ra tôi không có, tôi xin lỗi các bạn, tôi không có áp đặt các bạn là cộng sản bao giờ. Thật sự như vậy. Tại vì sao? Tôi chỉ nói tại vì bản thân tôi không có đảng phái, thành đi tôi nghĩ người khác cũng không có đảng phái, thành đi tôi mới nói vậy mạnh dạn. Chứ thật sự ra tôi rất là không có khó nói chuyện, mà tôi không có muốn làm mất lòng những người có đảng phái. Bản thân gia đình tôi, vợ tôi cũng là một đảng viên rất là nòng cốt của một cái quận đó. Thành đi tôi đâu có dám đụng chạm nhiều. Có nghĩa là hiện bây giờ là cô ấy, bà xã tôi cũng đang sống với tôi, thành đi cái vấn đề mà đảng cộng sản thì tôi không bao giờ đụng chạm tới. Tại vì sao? Tôi chỉ đang làm truyền thông, tôi đang muốn nói cái sự tích cực của mình đó, cái sự hiểu biết của mình đó, chứ không phải là tôi nói động chạm vào và tôi đánh giá các bạn là đảng cộng sản. Không có, tôi không có đánh giá như vậy. Chừng nào ví dụ như tôi muốn nói một cái người cộng sản nào đó thì tôi kêu gọi ngay tên ra tôi nói. Ví dụ như tôi muốn nói về ông Phúc thì tôi nói ngay ổng, chứ tôi đâu có cần phải nói chi. Nếu tôi muốn nói về đảng cộng sản, tôi sẽ kêu gọi ngay cái tên người đó tôi nói. Nhưng mà các bạn thấy bây giờ tôi chưa bao giờ phải cần tới cái chuyện đó, phải không? Và tôi cũng không có nói là các bạn là cộng sản hay là không cộng sản. Tôi chỉ chăm chú là các bạn là người Việt Nam. Tôi muốn đưa chương trình này lên để mà xây dựng một cái tinh thần hòa hợp giữa người Việt Nam với nhau, từ trong nước cũng như ngoài nước, hay hoặc là trên khắp thế giới. Tại vì các bạn biết chương trình này nó hiện bây giờ là được khắp nơi trên thế giới xem, chứ không phải là chỉ có một cái cộng đồng của người Việt trong nước hay là tại Mỹ. Cảm ơn các bạn đã đóng góp cho tôi những cái comment rất là hay, rất là tương tác với chương trình. Kế tiếp thì Vũ Thị thì góp ý có tinh thần xây dựng thì ok. Cảm ơn bạn Quế Vũ Thị.
Kế tiếp thì bạn Hùng Nguyễn Thanh thì muốn thành người cộng sản. Có khó không anh? Thì bây giờ thì cũng thông qua chương trình này thì tôi cũng hỏi với các bạn rằng là ai có thể mà trả lời cho Hùng Nguyễn Thanh được thì hãy vào mà để mà comment để trả lời cho Hùng Nguyễn Thanh về vấn đề mà muốn làm được một người cộng sản thì có khó hay không. Tôi cũng nhớ thôi tôi cũng kể lại cho các bạn một cái câu chuyện. Tại vì sao tôi cũng biết, tại vì mình nói mình có vợ đảng viên mà không biết thì nó cũng không đúng. Thật sự nếu mà muốn làm một cái người cộng sản, chúng ta đầu tiên phải là cái người gì? Được xét, mà xét có nghĩa là xét lý lịch rất là gọi là rất là kỹ. Kể cả là phải về thí dụ như bà xã tôi là từng là những cái người mà đi xét lý lịch của người khác, giống như đi thẩm thẩm tra lại. Thí dụ như anh ấy muốn vào đảng thì anh ấy đã sống ở đâu, rồi anh phải về địa phương của anh ấy để làm chi? Để tìm hiểu những cái thông tin của gia đình anh ấy, về dòng họ, về bà con, về này cái kia. Có những cái gọi là có những cái đối nghịch hay hoặc là có những cái gì đó hay không thì mới về mới xét. Về cái khía cạnh đảng viên thì cái đó là cái mà tôi biết thông qua bà xã tôi có nói như vậy. Tại vì một lãnh đạo thường thường khi mà được vào làm một đảng viên cộng sản thì cái tương lai sẽ trở thành một cái lãnh đạo của nhân dân đó, của đất nước. Người ta tuyển lựa rất là kỹ, tuyển chọn rất là kỹ, thì tôi nghĩ là như vậy. Thì không phải là đảng cộng sản, thì đảng cộng sản thì có cách làm theo kiểu của đảng cộng sản, nhưng mà tôi nghĩ ở Mỹ làm còn khác hơn, mà làm còn khó hơn gấp nhiều lần so với đảng cộng sản. Tại vì cái người cộng sản thì thật sự nghĩ rằng là đi xác minh rồi đi như thế là đã là chắc chắn là cho cái người đó được gia nhập vào đảng. Do một cái số người rất là nhỏ để thí dụ như đi xác minh xong rồi về là bí thư, rồi chấp nhận thì anh ta được vào đảng thôi đó. Thí dụ bất quá là bí thư huyện hoặc là bí thư tỉnh thì chấp nhận thì anh ta sẽ được vào đảng thôi, hoặc là chị ta sẽ được vào đảng thôi. Trong khi ở nước Mỹ thì khác. Khi mà bạn muốn làm đảng viên một đảng Cộng hòa, nó có dễ không? Rất là dễ. Rất là dễ. Nhưng khi bạn là một chính trị gia thì rất là khó. Tại sao? Phải được đảng đưa lên. Thí dụ như các bạn bây giờ các bạn sẽ thấy cái chương trình mà có nghĩa là chương trình tranh luận của những cái đài truyền thông của Mỹ, những cái đài truyền hình của Mỹ. Hiện bây giờ họ thí dụ như tuần trước thì cái đảng Dân Chủ đang đưa những cái thành viên của mình, những cái đảng viên của mình ra cùng nhau tranh luận. Họ đưa ra tới mấy chục người, nhưng mà chỉ tìm một người thôi. Rồi sắp tới đây thì bên đảng Cộng hòa cũng làm y như vậy, cũng đưa ra mấy chục người và chỉ chọn một người thôi. Và sau đó thì đảng Cộng hòa rồi đảng Dân Chủ, hai đảng mới cũng debate với nhau. Debate là có nghĩa là tranh luận với nhau để tìm ra là được người chiến thắng, mà được tìm ra được cái người mà nhân dân tín nhiệm. Để làm chi? Để là được là người tốt nhất để mà điều hành đất nước đó. Thì tôi nghĩ thì chương trình này mai mốt tới thời gian mà bầu cử Mỹ thì tôi cũng sẽ nói lên vấn đề đó, về những cái nhận biết, những cái học tập, những hiểu biết của tôi, để cũng mong chia sẻ với các bạn về cái chế độ dân chủ ở tại Mỹ nó thế nào. Tại thực sự bây giờ mà nói về dân chủ ở Việt Nam, nói câu trước câu sau thì chúng ta cũng bị phản kháng hoặc là bị ném đá. Thì tôi nghĩ rằng thì thông qua chương trình này thì tôi nói một lần thì nhiều người nghe, thì cũng có người thương người ghét, chứ còn không á, thì toàn bị ghét không ai thương cả. Cảm ơn các bạn. Cái tiếp Tuấn Nguyễn nói là Hùng Nguyễn đang muốn làm một nhà đế quốc truyền thông. Tôi nghĩ bạn Tuấn Nguyễn thì có suy luận như thế thôi. Cái suy luận của bạn thì nó không có cái gì chứng minh, phải không? Dĩ nhiên có nghĩ là bạn nghĩ là tôi đang mơ, phải không? Thì ai không mơ giấc mơ đẹp, có phải không cái bạn Tuấn Nguyễn? Thì tôi cũng đang mơ một cái giấc mơ rất là đẹp. Nếu mà có bạn ủng hộ hoặc là bạn ném đá, bạn ủng hộ thì cũng thêm một thành viên, mà bạn ném đá thì tôi thêm được một cái cục gạch để tôi xây nhà, không có sao. Vấn đề truyền thông thì tôi cũng vẫn phải làm thôi. Bởi vì cái đó là sao? Là cái môn mà tôi đã được học và được đào tạo ha. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Kế tiếp thì Ngọc Tiện
theo tôi bỏ kết quả quá khứ, theo tôi bỏ hết quá khứ, bỏ thù hận. Mình là người Việt Nam nên đoàn kết thương nhau, giúp cho tổ quốc lớn mạnh. Ok anh Hùng. Rồi bạn còn gửi cho tôi một cái thumb up nữa. Có nghĩa là tôi cũng thông qua chương trình này, chúng ta đã quen nhau bằng cách là bạn Nguyễn Thiện là cũng có vô, cũng có bỏ cho tôi những cái comment. Rất là cảm ơn bạn Nguyễn Thiện. Tôi nghĩ tôi cũng chưa có mất lòng bạn. Mà cũng có thể là tôi có thể là nói, mà có thể là được cái sự thông cảm của bạn, thì cảm ơn bạn rất là nhiều. Hãy vui cùng chúng tôi, hãy ủng hộ chúng tôi nhé. Vì chúng ta, nhưng mà tôi cũng cần cái sự hiểu biết trung thực của các bạn, để chi, để các bạn đóng góp cho chương trình. Nhưng chúng ta phải là những người bạn thân với nhau. Thì nếu mà là bạn thân với nhau thì người ta không có đắng cay với nhau bằng những cái câu xúc xỉm, có phải vậy không? Cảm ơn bạn Ngọc Thiện. Kế tiếp thì bạn Khang Khang Trần, ha ha. Chỉ có con của Việt Nam Cộng Hòa mới thành công ở đất Mỹ. Ôi, một góc nhìn đa chiều. Thật sự ra thì tôi nói cái tỷ lệ thành công, tôi nói cái tỷ lệ thành công nha các bạn. Để tôi bổ túc cho bạn Khang Khang Trần. Có nghĩa là tỷ lệ thành công thì con cái Việt Nam Cộng Hòa là thành công rất là nhiều, và số lượng chiếm đa số, chứ không phải là những cái người đi vượt biên hoặc là những cái người mà đi từ năm 75. Thành phần đó không có thành công lắm. Thì tôi muốn nói ra như vậy để chi? Để các bạn tìm hiểu thêm. Có gì thì chúng ta tranh luận, phải không? Đưa vào trên chương trình để chúng ta tranh luận. Bây giờ thì not receive not video maintain smooth streaming assert will appear có nghĩa là các bạn đang tương tác thì chương trình nó cũng đang bị được tương tác. Cái lượng tương tác của các bạn vào chương trình thì nó cũng làm cho chương trình hơi một chút xíu về kỹ thuật, thì không sao, thì chúng ta hãy chờ đợi thì nó sẽ chạy tốt lại. Tôi có thể là chỉnh cho nó là cái slow mode để anh chi nó ear on. Tại cái slow mode nó ear on thì nó làm cho cái chương trình nó bị trục trặc. Mong các bạn thông cảm. Để chúng ta vào đây để chúng ta điều chỉnh lại một chút xíu. Vào setup, vào detail về injection. Vào injection cái đây NF slow mode. Tôi tắt cái slow mode này đi để cho các bạn thoải mái hơn. Tại vì chương trình thì tôi ngại là các bạn lên comment nhanh quá, tôi đọc không kịp, thành đi tôi phải để cái mode slow, có nghĩa là sau 30 giây thì mới được một comment. Nhưng mà bây giờ thì có thể là các bạn tương tác rất là nhiều, thành đi chương trình nó chạy không có đủ thời lượng, nó chạy, thành đi nó mới yêu cầu chúng ta bỏ cái slow mode đó để mà cho chương trình nó được chạy nhanh hơn. Cảm ơn các bạn nhiều. Chương trình đang error ha các bạn, mong các bạn thông cảm. Kế tiếp thì tôi đọc tới comment của đã qua rồi những năm thương đau. Dũng Phạm có nói rồi, đã qua rồi những năm thương đau, khép vào quá khứ, hướng đến tương lai Việt Nam Cộng Hòa hay Cộng sản, xây dựng đất Việt giàu đẹp hơn, tất cả vì người dân là trên hết. Cảm ơn bạn. Thực sự ra Cộng Hòa Cộng sản không là vấn đề gì cả. Chúng ta nếu chúng ta người Việt Nam có những cái bạn nói tôi không phải là Đảng Cộng sản, nhưng mà khi nói đụng chạm tới Đảng Cộng sản thì các bạn cảm thấy là cái thông tin đó nó không đúng, thì các bạn lại xù lông. Thật sự là như vậy. Cái người Việt chúng ta còn bị như vậy, không xác định mình được mình là người Việt Nam hay mình là Đảng Cộng sản, là người của Đảng Cộng sản. Tại vì thật sự ra chúng ta còn bị lẫn lộn giữa cái thái cực đó. Thí dụ chúng tôi nói ở đây là chúng tôi bao gồm đó người Việt Nam thôi, chúng tôi chỉ nói nét chung là người Việt Nam thôi. Còn chúng tôi không có nói là các bạn là người cộng sản hay là người quốc gia. Bởi vì cái chính kiến thì chúng tôi không có phân biệt bạn là ai. Theo bên cờ vàng, theo bên cờ đỏ, cũng có thể là bạn là người Bắc, người Trung, người Nam đó,
hoặc là cũng có thể các bạn là người dân tộc thiểu số, người vùng cao, hoặc là người biên giới hải đảo. Ví dụ vậy chúng tôi không có phân biệt, miễn chúng ta là người Việt Nam nói tiếng Việt đó, để chi, để hiểu được tiếng Việt tốt thôi. Chứ nếu mà các bạn là người mà có nghĩa là người dân tộc này tân nhau kia mà các bạn hiểu được tiếng Việt tốt thì cái đó là rất là hay rồi. Thành đi chương trình rất là mong các bạn hãy nên nhớ rằng là chương trình chỉ nói mục đích là xây dựng làm sao cho cái người Việt Nam chúng ta cùng tốt đẹp, được tốt đẹp hơn, chứ chúng ta không có muốn chúng ta phải gia chạm vào trong tất cả các câu chuyện của các đảng phái chính trị hiện nay. Kế tiếp